Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại. Cũng như thường lệ, hôm nay tôi tiếp tục chia sẻ cái cách thay thế màn hình cho chiếc điện thoại Samsung A11. Trên tay tôi đây là chiếc điện thoại Samsung A11. Hiện chiếc điện thoại này đã bị bể màn hình, mất hiển thị rồi quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng tôi thay thế cho chiếc điện thoại Samsung A11 này một cái màn hình mới. Qua video thì quý vị và các bạn thấy hay, thấy hữu ích thì hãy nhớ nhấn đăng ký, nhấn like và chia sẻ để ủng hộ Miền Trung VN, để tôi tiếp tục có động lực ra nhiều video mới cho quý vị và các bạn cùng tham khảo. Còn bây giờ mời quý vị cùng tôi thay thế cho chiếc điện thoại Samsung A11 này một cái màn hình mới. Việc đầu tiên để tháo cái máy này ra thì chúng ta hãy tháo cái khay sim ra. Rồi bước tiếp theo thì chúng ta tháo cái thân sau của chiếc máy ra. Tháo ra như thế này. Và như vậy thì tôi cũng đã tháo cái thân sau của chiếc máy ra. Bước tiếp theo thì chúng ta tháo những ốc ở chỗ này ra. Lấy vít ba ke tháo nha quý vị và các bạn. Chúng ta lấy nhíp gấp cái này ra, gấp cái nẹp này ra. Bước tiếp theo thì chúng ta gỡ luôn cả cái cảm biến bên tay này ra luôn các bạn. Tiếp theo thì chúng ta tháo những con ốc phía dưới này ra luôn. Bây giờ chúng ta tiếp tục tháo viên pin ra. Tách cái socket pin ra nha các bạn. Rồi, như vậy thì tôi cũng đã tháo được cái viên pin ra ngoài. Đó, chúng ta tháo ra như thế này. Đây là cái nắp loa ngoài các bạn. Ở đây socket, một cái socket nó đi vào đây, chúng ta gỡ nó ra luôn. Rồi socket màn hình ra các bạn. Tiếp xúc màn hình và bo mạch ở đây, chúng ta tháo ra như thế này. Đó. Bước tiếp theo thì chúng ta khò nóng cái màn hình này lên để chúng ta dễ dàng tách cái màn hình mình ra khỏi cái thân máy. Chúng ta khò bằng làm nóng cái máy này lên bằng cái khò sấy tóc các bạn. Bước tiếp theo thì chúng ta thực hiện tách cái màn hình bằng cái lưỡi lam. Chúng ta cắt nhỏ ra rồi chúng ta chế như thế này để tách cái màn hình nha quý vị và các bạn. Đối với những chiếc máy mà màn hình đã bể và hư rồi thì chúng ta làm không phải lo gì nữa các bạn, vì nó đã hư rồi thì chúng ta làm cũng dễ dàng hơn. Đây, chúng ta cắt như thế này. Chúng ta gỡ cái bo mạch này lên đó, để cho cái socket này nó dễ buộc qua phía bên kia các bạn. Rồi, như vậy thì tôi cũng đã tách được cái màn hình ra khỏi cái thân máy rồi các bạn. Trước khi chúng ta cho màn hình mới vào thì bây giờ chúng ta làm vệ sinh cái keo cũ trên cái viền thân máy này đi. Các bạn thực hiện bằng cái nhíp, đầu nhọn của cái nhíp chúng ta cà sạch nha các bạn.
các bạn ở nhà mà không có cái motor cuốn á, ở đây thì tôi thực hiện bằng cái motor cuốn keo như thế này cho nó nhanh các bạn. Thì các bạn không có motor cuốn thì các bạn có thể thực hiện bằng cái đầu nhíp nhọn và chúng ta làm sạch từ từ nó đi các bạn nha. Đây, bàn chải đánh răng chúng ta đánh sạch những cái bụi và cái hột dơ còn lại nữa các bạn. Ở đây thì tôi cũng đã chuẩn bị sẵn một cái màn hình mới cho chiếc điện thoại này. Đây là cái màn hình mới nha quý vị và các bạn. Chúng ta lột hết những cái này đi. Bây giờ chúng ta bỏ màn hình mới vào, chúng ta test thử cái màn hình này nó lên sáng đẹp như thế nào, cảm ứng chạy ra làm sao. Chúng ta phải test trước khi cho keo vào nha quý vị và các bạn. Bỏ pin vào, chúng ta cho nó khởi động lên rồi chúng ta test thử cái màn hình như thế nào rồi chúng ta vào keo cho máy. Giờ máy khởi động rồi, chúng ta test cái màn hình như thế nào nha. Và như vậy thì máy đã khởi động xong, màn hình lên sáng đẹp nha quý vị và các bạn. Chúng ta test thử cái cảm ứng độ nhạy của máy của màn hình mới như thế nào. Rồi như vậy thì màn hình mới, cảm ứng mới chạy rất là ok các bạn nhé. Bây giờ chúng ta tháo trở ra, tháo màn hình ra để vào keo. Rồi bây giờ chúng ta vào keo cho cái màn hình. Ở đây thì tôi sử dụng keo như thế này. Rồi như thế thì chúng ta bôi keo đã xong. Chỗ nào mà nó keo nó hơi dư nhiều thì chúng ta lấy bớt nó đi. Bây giờ chúng ta cho màn hình mới vào luôn. Chúng ta vuốt cái keo nó dư ra ngoài đó các bạn. Vuốt cho nó sạch cái keo dư đi. Rồi bây giờ chúng ta ráp cái linh kiện của máy vào. Cái này là cái cụm lỗ sạc. Gắn cái socket của màn hình vào nha quý vị và các bạn. Gắn vào như thế này nha. Đó. Bước tiếp theo thì chúng ta cho pin vào. Rồi chúng ta gắn cái phím vân tay vào các bạn. Gắn vào đây các bạn. Đó. Rồi chúng ta gắn cái nẹp. Ở đây chúng ta bắt những con ốc ngắn này các bạn. Ốc này ngắn này. Tiếp theo thì chúng ta gắn cái nẹp loa vào. Bước cuối cùng thì chúng ta cho cái thân sau của máy vào. Rồi chúng ta cho cái khay sim vào nữa rồi chúng ta khởi động máy lên luôn.
Như vậy thì máy đã khởi động. Chờ máy khởi động lên hoàn thành thì chúng ta kiểm tra cái độ nhạy của cái cảm ứng của chiếc máy như thế nào nữa là hoàn tất nha quý vị và các bạn. Như thế thì máy đã khởi động xong. Ta gỡ cái này luôn đi. Như vậy thì tôi cũng đã chia sẻ cái cách thay thế màn hình cho chiếc điện thoại Samsung A11 này đã thành công. Qua video thì quý vị và các bạn thấy hay, thấy hữu ích thì hãy nhớ nhấn đăng ký, nhấn like và chia sẻ để ủng hộ. Qua video thì cũng xin cảm ơn toàn thể quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin chúc cho toàn thể quý vị và các bạn thật nhiều sức khỏe. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong video tiếp theo.